Em bây giờ mình đi ra đâu đây? Dạ, thì giờ mình sẽ đi qua bên cái khu vực trải nghiệm bên này. Bên này thì sẽ có là một cái làng ẩm thực với những món dân gian. Và những món này thì em phục vụ vào thứ bảy chủ nhật thôi. Và thứ bảy chủ nhật và những ngày Tết, những ngày lễ. Sau đó thì mình sẽ là đi xuống xuồng để tham quan sân chim. Thì ở đây sân chim rộng là 40 hecta và với cái diện tích là 40 hecta và hơn 100 loài chim đã được mấy anh là hơn 100 loài chim. Hơn 100 loài ạ. Đặc biệt thì là con cò ốc thì sinh sống ở đây rất là nhiều và mỗi một loài thì nó sẽ có một cái khu vực mà nó sinh sống riêng. Tức là mình phân khu ra cho nó hay là sao? Dạ không, tự nó phân khu hoặc tự như. Ồ, tự nó phân khu luôn hay kìa. Dạ, bên này là mình sẽ hướng này mình đi đến bến xuồng và là đây là đài quan sát bến xuồng, làng ẩm thực. Khi mình rẽ tay quanh đây mình sẽ tay phải thì mình lên đài quan sát. Đài quan sát này thì đã có ở độ cao là 18 mét. Thì trên đài quan sát này mình có thể là nhìn tổng thể cái diện tích toàn cảnh đó. Dạ, nhìn toàn cảnh. Thì diện tích ở đây là 1.500 hecta. Chủ yếu là tràm, tràm đây là tràm sản xuất. Tuy nhiên thì cũng có một số loại tràm mà chúng ta để mà bảo tồn lại sẽ cho khách tham quan. Cái diện tích rừng tràm bao nhiêu? Dạ, 1.500 hecta. 1.500 hecta là rừng tràm không á? Dạ, rừng tràm thì nguyên cái khu vực này là rừng tràm. Nhưng mà bên cạnh đó thì du lịch mình đó là sẽ là sử dụng một phần diện tích để cho khách tham quan. 500 hecta, còn cái sân chim thì bao nhiêu? Dạ, sân chim hiện nay là tập trung là hơn 40 hecta. Hơn 40 hecta cho dành riêng cho sân chim thôi. Nói chung thì chim nó sẽ tự phân vùng, ví dụ như vạc thì nó sẽ ở một khu, rồi còng cọc thì ở một khu, về ví dụ nhang điển thì ở một khu vực. Giờ mình đi hướng nào ta? Hướng này. Dạ, hướng này thì mình lên đài quan sát, và hướng này thì mình đi làng ẩm thực. Giờ mình đi bên nào tiếp? Bây giờ mình có thể là đi đài quan sát đi. Đài quan sát trước ha. Rồi, ok. Ở đây hiện nay là thu hút nhiều loài chim đến đây là lý do là cá ở đây là ở trong khu vực này thì cá được bảo tồn, cho nên là có thể đây là nguồn thức ăn dồi dào cho các loài chim, cho nên là các loài chim về đây để trú ngụ. Cá nó tập trung ở đâu? Dạ, nó ở trên những cái dòng kênh này nè, tập trung ở đấy rất là nhiều. Thôi, hai miếng hai bên, miếng chính giữa. Dạ, còn xuồng Cần Thơ thì nó nhỏ hơn chiếc Tam Bản một tí. Trời ơi, dạ. Nhỏ quá. Dạ, nó nhỏ hơn chiếc Tam Bản, mà trong đó chiếc Tam Bản là lớn nhất. Nếu mà có đi là đi chiếc Tam Bản nó an toàn nhất. Còn nếu mà anh muốn cái cảm giác bồng bềnh đó thì anh đi chiếc Ba Lá.
Dạ, còn ở cái chính giữa Rồi là quan chiếc trọng Cần Thơ. là các bạn này tính sao nè. Mình đi Tam Bản, Dạ. Ba Lá. Em nghĩ là mấy anh nên đi Tam. Dạ, Dạ, đi Tam Bản đi để để dễ tác nghiệp đúng không? Dạ. Giờ thì Coleman và bạn Thanh Trúc đang đứng ở cái bến xuồng. Đây gọi bến xuồng chứ không phải bến đò, mà cũng không phải bến ghe luôn. Bến xuồng để chúng ta đi ra sân chim đúng không? Dạ đúng rồi. Vô trung tâm của vườn chim cò. Vô trung tâm vườn chim cò thì ở đây là Coleman thấy là có một cái giống như một cái rạch đó hả? Giống như một dòng kênh, một cái rạch nhỏ nhỏ thôi mà mọi người bơi xuồng đi vào trong đó hết phải không em? Đó. Rồi còn đây là cái đoàn của Coleman nè, mọi người nhìn thấy không? Đó. Trời ơi, tôi thấy thương cho cái xuồng này quá. Anh nói là do em ăn thở. Ừ. Tại vì em xinh gái quá anh chị cho nên là mấy thằng mập nó theo em hết. Bên đây nói em á, do ăn ở sao không ai xuống cùng em. Nè, bên đây mới coi lại đường ăn. Bên đây mới coi lại đường ăn ở nè, không ai xuống hết nè. Thôi giờ để không ai xuống anh xuống giùm nha. Và xanh chuối, đó là Thanh Trúc. Đó. Hướng dẫn Coleman ngày hôm nay. Còn bạn xanh Dương phía sau, em tên gì? Em tên Thùy Dương, là cô gái chèo xuồng. Nhưng mà nghe nói bạn Thùy Dương còn có nhiều biệt tài lắm mà Coleman cũng đang rất trông chờ. Dạ thôi, như là đi mình hôm nay là cả đoàn anh vô tham quan cái khu du lịch đó mà mình bên Nương thì em có một phần là tặng đoàn mình hết. Ai về đất mẹ quê tôi còn nghe đất miền Nam thênh thang sông nước, đồng lúa xanh rợp cánh cò bay. Em là con gái miền Tây, ân tình mộc mạc ân tình mộc mạc đậm đà huy chương. Nhớ miền xuôi thổi xuôi miền, cánh chim chiều mỏi mắt đợi trong. Bao giờ gió hỏi lên, bao giờ anh để bao giờ anh để em thôi đợi chờ.
Rồi thì Dương tiếp tục đi. Tiếng son nhỏ đưa anh về sớm nhỏ, nghe thì trầm tiếng sông giữa rừng xa. Dòng sông quê em đẹp nắng trăng ngà, nghe câu hát xa xa mà lòng anh chẳng nhớ. Ơi vàng cỏ đông, ơi hỡi và sông, nước xanh biển biết chẳng đổi thay. Đổi thay đổi lại đổi xăm lăng, dắt đi đằng dắt xanh xanh xanh, Dắt đi đời đất sông càng xanh. Từ buổi quen nhau em thường kể cho anh nghe chuyện màu xanh trên dòng sông Vàm Cò. Kỷ niệm quê hương hay tình em đó, rồi năm tháng xa nhau còn sóng gió trong lòng. Dòng nước xanh trong sỏi ánh trăng trầm, mấy mươi năm sống cùng ta ra trần, là bấy nhiêu lần chớ nặng duyên công. Màu xanh quê hương lớn lên trong mưa rừng giữa đàn, nắng dài mưa ngàn có tình mẹ chắc chiêu. Dòng sông khói yêu chở đầy nhung nhớ. Yêu em yêu cả chính sông, nhớ em nhớ cả biển mênh mông, biển trời hòa. Xa xa nghe tiếng em hò, lòng anh náo nức lòng anh náo nức, tìm đò qua sông. Hay quá chị ơi. Ồ, mình đi từ cái bến này xuống ra tới vô sân chim là bao nhiêu phút ta? Dạ đi về khoảng 45 phút á. Cái đoạn đường mình đi là khoảng 1,5 cây anh, đã tới chỗ trung tâm của Bờ Chim Thọ. Từ cái bến xuồng này. Từ bến xuồng nãy đến đó là khoảng 1,5 cây, đi về là khoảng 3 cây á. Đi về khoảng 3 cây là mất khoảng 45 phút. Dạ. Bây giờ mình bắt đầu thấy chim nhưng rồi mà đó. mát quá, cảm giác mát dễ chịu quá. Dạ. Sông quê nước chảy đôi bờ, để anh chính dại 10 khờ thương em. Thương em biết em nào. Có một dòng sông chảy tràn trong trí nhớ, làng em bên lớn, làng anh ở bên bồi. Mỗi ngày em qua bên này xong đi học sách thuộc. Cái thời điểm này là nước đã rút rồi, phải anh chị? Đi tới khoảng 2 tuần trước rất là đẹp, mênh mông. Cái mực nước nó cao khoảng hơn nửa mét nữa. Dạ. Có thể là nó ngập lên cái đường đó luôn á. Là năm sau mình mới lặp lại cảnh đó. Đúng rồi, 1 năm chỉ có 1 lần thôi. Và mùa nước nổi á, là anh chị biết bắt đầu từ rằm tháng 7. Tháng 7 nước nhảy khỏi bờ á, là bắt đầu từ rằm tháng 7 cho đến rằm tháng 10 là bắt đầu nước rút. Dạ. Thì đoàn của mình đi là hiện giờ là đầu tháng 10, cho nên là đã rút từ từ rồi, rất là tiếc. Có dịp thì đoàn năm sau mình quay lại khoảng bắt đầu tháng 8 âm lịch, rằm tháng 8 thì nước rất là mênh mông. Dạ. Thì mực nước nó dâng cao, và lúc đó thì hoa điên điển, hai bên bờ này sẽ có hoa điên điển, còn cá dưới nước thì rất là nhiều. Dạ. Và mùa nước nổi đặc biệt là có bông súng ma. Dạ. Bên cạnh đó thì
các loài thủy sản cũng nhiều hơn và các loài cây cũng tươi tốt hơn. Dạ. Và các anh chị biết là về đây có một mùa nước nổi là có cá linh và bông điên điển. Dạ. Ở đây mình có đặt cá linh không? Có. Ở đây mình ở trong cái khuôn viên Cái khuôn viên của bên em là cái khu vực này, khu vực bảo tồn. Nếu mà có đánh bắt thì ngoài cái 40 hectare này nè, 350 hectare này nè là có khu vực đánh bắt. Dạ. Cá linh mà ngon nhất là bắt đầu đầu mùa thì là Linh An ngon. Giang. Dạ, An Giang xong rồi khoảng một thời gian nữa nó sẽ về tới Đồng Tháp. Dạ, đầu mùa thì nó sẽ ngon nhất. Nè tụi em nhìn cái vạch nâu mấy cái gốc tràm đó thấy không? Đó là lên đó đó. Bây giờ nó vẫn chưa khô đó, nó vẫn thấm đó. Đúng không em? Dạ đúng rồi anh. Chưa? Nó có năm 2011 đó là bơi xuồng trên cái con đường đi bộ đó luôn. Quá đã. Năm nay cũng xém lặp lại anh, nhưng mà nó rút nhanh hơn. Có nghĩa Năm là nay nó vô thì cũng nhanh mà nó. đúng rồi anh. Dạ. Cái đợt anh đi An Giang là nước cũng lên dễ sợ lắm luôn á, thấy đã ơi là. Cao bồ làm đôi mình một lá Xỉu luôn. xanh đượm Lá trầu xanh. cứ mỗi lần tan buổi chơi em còn hoài dòng bóng người thương. Trời anh thích bài đó lắm á thì Dương ơi. Anh hứa với em khi nào tôi mình nên duyên nên nợ. Vì một lá trầu xanh cũng nên giờ chồng. Cao thắm trầu xanh thêm đường mỗi sáng tinh sương em gánh trầu ra chợ trên con đê dài phân khắp đôi chân. Em không sợ nắng vàng làm theo lá trầu xanh mà chỉ sợ em chờ đợi buồn phiền dõi mắt kiếm tìm giữa buổi chợ tan lỡ chuyện hẹn hò tình duyên đôi lứa. Tiếp đi em, hay quá tiếp. Em bơi cái hơi mệt nên em hát không có hay. Sao nghỉ hết? Dạ để em cần anh chị bên đây hỗ trợ cho em. Đây quý vị các bạn thân mến, thật sự Colorman nói là vừa bơi xuồng mà vừa hát là không có dễ. Đó, chúng ta ngồi một mình vậy thôi, chúng ta hát lấy hơi đã khó rồi. Còn bạn thì Dương, bạn gái thì Dương, chúng ta vừa phải bơi mà vừa phải hát. Thì thật ra thì đây là một trong những cái điểm mà thu hút để làm cho khách tham quan vui vẻ, cảm thấy trải nghiệm thú vị hơn. Nhưng mà thật sự mà nói thì con đang hiểu rằng để mà lấy hơi, đặc biệt là lấy hơi mà ca cổ là không có đơn giản chút xíu nào. Cảm ơn em. Nhưng mà anh thích cái bài Lá Trầu Xanh lắm, thích kinh khủng. Hôm trước ngồi nhậu ngoài kia đó nhớ không? Hôm trước ngồi đó anh. Tại vì ngày xưa có một cô gái cũng quê ở Đồng Tháp hát tặng anh bài đó.
Anh còn nợ em công viên ghế đá, công viên ghế đá, lá đổ chiều em. Anh còn nợ em dòng xưa bên cũ, dòng xưa bên cũ, con sông êm đềm. Anh còn nợ em chim về núi nhàn, trời mờ mưa đêm, trời mờ mưa đêm. Anh còn nợ em nụ hôn vội vàng, nụ hôn vội vàng, nắng chói qua rèm. Anh còn nợ em con tim bối rối, con tim bối rối. Anh còn nợ em và còn nợ em cuộc tình đã lỡ, cuộc tình đã lỡ. Anh còn nợ em. 1 tháng nữa thôi mình quay lại trả nợ nhé. Anh còn nợ em. Quý vị và các bạn thân mến, Colorman vừa kết thúc một cái chuyến đi dạo bằng xuồng trong khu sinh thái Gáo Dòng, ngắm sân chim và nghe tiếng chim hót. Một cái cảm giác dễ chịu vô cùng, chưa từng có, thú vị quá. Và đặc biệt là còn có cái sự góp vui của các bạn chèo xuồng nữa, vừa được nghe hát hò nữa, trong cái khung cảnh vô cùng lãng mạn và hữu tình, hạnh phúc quá. Còn bây giờ thì Colorman xin chào tạm biệt mọi người tại đây để chuyển sang một cái phần khác của cái chuyến hành trình khám phá khu du lịch sinh thái Gáo Dòng này nhé. Đi ăn bánh xèo, mọi người chờ xem nhé. Ở đây cái cầu lãng mạn vô cùng. Trời ơi, nhìn cái cầu này mới đầu tưởng là gặp đôi tình nhân nào đi dạo trên cầu. Dạ. Mà hóa ra không phải nha. Lát nữa mọi người muốn biết Colorman đi đâu lát tính. Trời ơi, ở đây mà chụp hình đẹp lắm, quay phim chụp hình đâu trơn rồi trời. Mấy ông này chắc đói bụng mà lo giọt hết trơn rồi. Anh ơi, nãy giờ anh đi đâu mọi người kiếm anh quá trời luôn anh? Không thấy anh đi qua cầu hả? Thấy cầu đẹp không? Ta đi chụp hình. Chụp hơi lâu chút xíu. Đùa với đi tôi. Đi tiểu. Ông nội. Đi tiểu. Nghe đi tiểu. Nhưng mà thiệt phải nói là chưa. Phải nói là cái toilet của khu du lịch Gáo Dòng này là cái toilet mà sang nhất trong lịch sử mà Colorman từng gặp. Thiệt luôn. Là sao? Mình đi toilet bình thường này đi phải người ta dám xây một cái cầu như thế lãng mạn vậy để bắt qua để cho khách đi toilet. Không có cái toilet nào mà nó sang mà nó lãng mạn bằng cái toilet đây đâu. Đi qua cầu nói mọi người thấy rồi đúng không? Thôi nói đùa thôi, nhưng mà giờ đi kiếm đồ ăn. Đói quá. Thơm quá, ngon quá. Đợi tí xíu hả? Thôi giờ anh cứ mua trước nha. Đây anh gửi phiếu em trước đi. Rồi. Nhiều lắm, ở đây nè, lát là bà con mấy người ăn lận, nhiều người ăn lắm. Đây nè, anh với mấy bạn quay phim ăn nữa. Rồi thôi mình đi qua anh kêu xíu, mình trở lại. Ồ, khoai nướng có 10.000 một củ, cơm thì có 20.000 thôi. Đây để em còn một con cá lóc bán cơm nha anh Tư. khác chưa? Dạ. Để anh phụ cho. Anh làm anh biểu diễn qua là sơ lật lại tí coi. Đó. Đây anh phụ em một chút. Mọi người biết tại sao Colorman vô đây phụ không? Để hy vọng được giảm giá giống vậy trơn á. Bình thường là 20.000 nhưng mà lát nữa tính mình 19.000. Dạ ha, ok, được này được ha. Không có 1.000 hỏi anh lên bo luôn đi. Rồi, đây luôn. Đây, vậy là lát mình bỏ qua cơm hả? Dạ. Ủa rồi cái này, anh thấy có thịt nướng nữa là đâu? Dạ, có thịt. Cái này đầu cá lóc hả? Dạ, đầu cá. Ôi, ngon quá à. Chín rồi.
Chín rồi phải không em? Dạ. Trời, người ta đã là từng làm cơm nhà tivi rồi. Nhìn là biết ngay. Rồi bỏ thịt chiên vô luôn hả? Dạ. Cái này gì em? Cái gì đây? Dạ, ốc luộc tôm mẻ. Ồ, ốc luộc cơm mẻ hả? Trời ơi, cái mùi nó dậy lên thơm quá à bà con ơi. Rồi giờ là tới màn chiên thịt phải không? Đơn giản vậy thôi. Đó. Rồi em bỏ vô đi, anh chở cho em 2 đường. Yeah. Cho em dĩa thịt chiên luôn nha chị. Rồi đây dĩa thịt chiên trả tiền luôn cho nó luôn. Cá chiên luôn, lấy cái đầu. Rồi thêm một dĩa luôn. Đó. Thương em mốt lắm. Có 20.000 à. Chơi sọp cho tụi nó luôn. Đây anh phục em cho. Rồi. Không tin tưởng Coleman phải không? Đó. Khéo tay lắm. Thế nào khét ít nhất phải một miếng. Trong 3 miếng này ít nhất phải có một miếng. Nhất là chiên thịt là mình không nên trở liên tục. Tại trở liên tục thì nó sẽ không chín. Đó. Mà mình cũng không nên để lâu quá. Để lâu quá thì nó khét. Khó lắm. Đó. Đó, mọi người thấy thịt chín rồi thấy không? Nãy bỏ vô nó còn hồng, bây giờ nó chuyển qua cái màu trắng trắng, lát nó chuyển qua màu hơi vàng là vừa đủ. Tại sao Coleman thích làm vậy? Tại trước khi ăn mình làm á thì mình mới thấy nó thèm, mới ghiền. Nó kích thích dịch vị mình. Đó. Đây khu du lịch Gáo Dòng. Chúng ta không chỉ được tham quan những cái khu vườn chim sinh thái, sân chim sinh thái, hoặc quần được tham quan tận hưởng cái thảm động thực vật xanh và trong lành ở đây, mà còn sau khi đó mình đi một vòng rồi các bạn nhớ phải ghé vào các quầy ẩm thực ở đây nha. Nói gì thì nói, nhưng mà Coleman mặc dù miệng nói nhưng mà mắt vẫn liếc. Sao nó khét. Nó khét là ăn đủ luôn. Đó, cái chị trong kia chị cũng đang lo lắng lắm. Nhưng mà không sao đâu em. Phải khét anh mua mạo hết, vậy không? Tinh. Kích thích chưa nào? Giống y như cơm nhà thôi, đâu có khác gì đâu đúng không? Qua đây toàn ăn bún rồi không à, chưa có được ăn bún, ăn lẩu không à. Không có được ăn cơm. Cho nên là các em mình, các bạn em đồng hành với mình là các em thèm cơm lắm rồi, tôi biết mà. Thôi là 30.000. Ở đây vui lắm nha mọi người nè, mọi người thấy không? Mấy cái phiếu nè, đó, phiếu ẩm thực nè, mình cứ mua. Đó, mình mua thì cứ một có phiếu 10.000, có phiếu 20.000. Đúng không? Có phiếu 50.000. Đó, nhưng mà Coleman khuyên rằng là các bạn nên là mua các cái phiếu 50.000, mua chừng 2 phiếu, 3 phiếu. 100 đến 150.000 là mình ra mình kêu thoải mái. Xong rồi sau đó thì sau khi mình đã kêu thoải mái rồi á thì lát nữa còn dư nhiêu thì họ trả lại thôi, đúng không? Đâu có gì đâu. Đổi lại tiền được. Đây 2 ly sương sa hột lựu chỉ có 10.000 một ly. Rồi tiếp. Đây mới là chỗ mà Coleman muốn giới thiệu. Tại vì nãy trên đường đi vào, hồi nãy trên đường đi vào là mình đã ghiền lắm rồi, mình chịu không nổi rồi. Đây mới là cái quầy mà Coleman muốn dắt mọi người đến. Tại nãy trên đường đi vào mình đã để ý rồi, mình nhìn thấy rồi. Bánh xèo, bánh khọt. Mình cực kỳ siêu mê bánh xèo. Và bánh xèo ở đây mình thấy đổ mỏng dính à, thích lắm. Rồi chắc lát nữa xin vô đổ quá. Em cho anh được đổ cái bánh xèo của anh xong rồi nó hư anh ăn, tự anh ăn luôn. Anh đổ hay vậy em bắt chảo lên luôn cho. Rồi bắt chảo nha, cho anh làm thử một cái nha. Yeah. Rồi thôi để chuẩn bị đi, chuẩn bị chắc 10 phiếu đi. Một cái là bao nhiêu ha? Bánh 20.000 cái. còn cái bánh khọt này là 20.000 dĩa bánh khọt. Rồi bánh khọt này có nước dừa hả ta? Ồ, bánh khọt tôm với nước dừa. Nước cốt dừa. Rồi. Chảo nóng rồi hả? Em chỉ anh nha. Thôi làm đều đặn cái đi. Hy sinh đi. Rồi. Vậy hả? Rồi, ok. Rồi 2 cái luôn nè. Cái đồ nhất này phải không? Đây nè, cái đó cái không cho em. Rồi.
Cái tay anh cầm là cái nồi nhắc đó, anh cầm cái chảo không, anh tự anh quay cái tay đó đó. Cái này tay này đúng không? Cái tay đó anh cầm cho chắc là anh tự Ok. cái tay bên đó đó. Còn cái giá này không có quan trọng. Rồi ok. Nè, anh... Cái giá này không quan trọng bằng cái kia. Cái tay anh xay lại tay đó. Nghiêng chảo anh tự anh cầm cái kia anh xay thôi. Đổ hết đi tự anh xay, đổ hết đi tự anh xay, tự anh xay ra ngoài á, anh đừng xay vô trong cái vậy, xay ra ngoài á. Xay vòng vòng ra ngoài nó bự cái bánh lên. Không thầy đố mày làm nên. À nóng quá, hơi bị nóng tay. Không sao cả. Hơi nóng. Từ từ, hết sức bình tĩnh đó. Bên kia mình thấy nó hơi vàng vàng rồi. Rồi bắt đầu anh nghiêng vòng vòng theo cái chảo như vậy đó, nghiêng nãy em chỉ anh đó. Anh hiểu rồi. Dạ, nghiêng vậy đó. Nếu ấy mình chuyển qua tay này luôn cho nó dơ đều luôn. Cầm lộn cái bờ nhắc bởi vì dính lọ anh không phải rồi. À trời! Anh cầm bài lọ quá rồi. Ông nội. Anh làm vậy tao mới biết anh chưa biết đúng không? Chút bữa phải. Lọ mới biết chưa biết. Rồi sạch không cầm không biết. Trời ông nội. Ông tài lanh quá mà. Ông co men. Anh thấy là ổn rồi đó em ha. Thấy tương đối. Rồi cảm ơn em. Biết rồi, hiểu rồi. Chưa có vàng. Nhìn chưa à? Rồi cái đó chưa có được vàng. Nè thịt nè anh gấp. Đây để anh thọt vô. Nè thọt vô anh gấp rồi. Anh thọt. Thịt trong rồi đó. Biết sao để anh gấp không? Không để anh gấp cho nhiều á mà cuối cùng cũng vẫn ít. Hay thiệt á. Rồi nè anh để con tép nữa nè anh. Rồi ok. Đây nè anh kẹp nhiều thì anh lấy. Đó. Rồi bắt đầu xay lại cái nữa đi, rồi còn đây anh ship. Rồi để ở đây, để xuống đây rồi. Rồi tôi gấp này chắc lỗ vốn luôn quá. Rồi bắt đầu anh nghiêng qua đi vậy đi, bắt đầu bên đây anh dãy qua đằng ốp qua đằng lấy bánh ra đi. Rồi anh thấy rồi, ok. Rồi anh để vậy đi. Nè cái miếng. Rồi Cái chỗ nào vàng nhất mình lấy đúng không? đó anh lấy qua, lấy cái tay bỏ cái nồi nhắc Anh xuống. hiểu rồi, ok. Lấy cái tay nâng cái miếng bánh qua chút. Anh đừng cầm vô cây hết. Đừng có cầm vô đó. Quên lộn. Anh muốn thử mà, Ồ. Lấy vô qua. À. Đưa qua đi, ớt lần qua được rồi đó, vàng đẹp rồi đó. Đó. Ớt qua đi. Kéo qua anh ơi, đẹp rồi nè, cái miếng nè, miếng lá chuối nè. Từ để anh. Kéo rồi. Được rồi phải không? Vậy được rồi nè, cái miếng lá chuối anh để lên. Để lên đâu? Để lên cái bánh. Để lên đây hả? Dạ, rồi bắt đầu anh vịn cái bánh, Anh vịn cái bánh anh ốp lên. Ấy lại, vịn cái chắc ngang, anh đừng có buông ra, vịn lật lên. Lật lên, đè xuống bánh vô. Rồi. Lật ngược lại hả? Lật ngược lại. Nó nóng thấy ba luôn sao vô nó? Không có nóng. Đó, đẹp rồi đó. Wow. Hay Rồi, quá. anh miếng thịt vô. Đừng có chụp cái quai nữa không? Bỏ lên đây luôn. Bỏ vô đây. Không thảy vô đây luôn. Anh muốn thảy đâu thảy. Thử. Đồ nóng anh ơi. Tại vì lát nữa hình ảnh này sẽ không lên hình. Rồi cảm ơn em nha. Dạ, để đó đi em làm. Trời ơi. Mình đổ mà người ta hồi hộp. Trời ơi, đẹp quá. Gọi cho nữa kìa, chút bưng ngoài ăn. Đây. Rồi, quýt. Thôi. Đầu tiên mình thử cái của mình trước. Đây là cái mà của Coleman tự đổ đây. Không biết ăn với cái gì đây. Quá đẹp. Còn phiếu nhiều mà, anh còn nè. Đó. Đây. Yeah. Đây, Coleman cuốn trước cái cuốn Coleman nha cho mọi người nhìn thôi. Chứ còn bên trong nó nè. Đó, không có cái cuốn nào mà nó chất lên. Đây, mình sợi trước rồi đã.
Ngon quá. Không phải mình nói mình do mình đổ mình thấy ngon chứ, mà nói thiệt á, ngon thiệt. Bánh xèo này rất là thơm. Rồi, đó mình làm một miếng cho xíu cho bà con coi nha. Còn đây là bánh xèo của người ta đổ nè. Trời ơi mỏng dính nè, mà đầy đủ chất lượng. Thấy chưa? Thôi cái gì ngon đẹp để lại cho các bạn, các em của tôi nó dùng chứ không tôi phá nữa. Rồi, tạm thời là món đầu tiên là như vậy. Rồi cái món thứ hai là cái món Bánh khọt hả? bánh khọt hả? Làm miếng bánh khọt thử nha. Nó béo ngậy. Ngon quá. Nó khác cái bánh khọt ở trên mình á, nó giòn giòn. Cái ngọt này dẻo dẻo cái bột. Rồi có cái nước cốt dừa hay lắm. Đây, nước mắm chua ngọt và ớt. Bỏ ít ớt vô. Đó. Chan nước mắm vào. Đừng nói nha, chết luôn. Đây, cái này là miếng sườn nướng, ăn trước miếng sườn nướng. Ướp rất là vừa, ngon quá. Dĩa cơm này nó có 20.000, 2 miếng này có 30.000. Này là miếng cá lóc chiên nãy. Con em phải làm động tác này mới được. Cá lóc tắm nước mắm. Thương mà chiên giòn luôn á. Ngon quá. Cái da nó giòn tan à. Chết xỉu. Miếng thịt nướng ngon quá. Thật là một quyết định sáng suốt khi mà chọn thêm một miếng thịt nữa. Cái thịt ướp ngon lắm nha. Các bạn nhớ, khi chúng ta đến khu du lịch sinh thái Gáo Dòng rồi, đi một vòng tham quan sân chim, đi một vòng nghe chim hót, đi bơi ghe vào trong, bơi xuồng chứ, bơi xuồng vào trong cái trung tâm của sân chim, tận hưởng cái cảm giác của rừng tràm mát rượi. Thì nhớ sau khi kết thúc nhớ dừng chân lại gian hàng ẩm thực của Gáo Dòng. Ngon lắm, không có quá nhiều sự lựa chọn, nhưng mà món nào chất lượng món đó. Coleman khuyên mọi người nên đi theo menu thực đơn của Coleman. Thứ nhất là bánh xèo, thứ hai là bánh khọt, thứ ba là cơm, sườn và cá lóc chiên. Ngon vô cùng và vô cùng đủ chất lượng. Tính total lại không tới 100.000 một người. Bởi vì dĩa cơm có 30.000, cái bánh xèo có 20.000, dĩa bánh khọt cũng có 20.000, 2, 2, 4, 4 với 3, 7 có 70.000 đó. Và đừng quên còn cái này nữa. Rất là sai trái khi chúng ta đang ăn mặn mình phải chuyển qua ăn ngọt, phải không? Nhưng mà cái này cũng ngon lắm. Xương sa hột lựu, Coleman cũng làm luôn. Mát rượi luôn. Bên ngoài đã mát, bên trong còn mát hơn. Ngủ không cần phải đội nón. Bây giờ Coleman xin chào tạm biệt quý vị và các bạn nha. Mọi người nhớ đi về Đồng Tháp nhớ ghé thăm khu du lịch sinh thái Gáo Dòng một lần. Trải nghiệm đi, vô cùng thú vị. Và đừng quên đăng ký kênh của Coleman và fanpage của Coleman nữa nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Coleman phải dứt điểm hai cái chỗ này. Chỗ này là tác phẩm của mình, đương nhiên phải dứt điểm, còn cái chỗ này ngon quá phải dứt điểm thôi chứ giờ sao giờ.